Rồi, hello xin chào tất cả mọi người đến với kênh YouTube Hoàng Khai Channel của mình nha. Thì ngày hôm nay á, thì có được anh hai anh đi tìm máy bay T50 nha mọi người. Thì anh hai mình đi hướng dẫn dạy bài cho anh khách. Mình cũng có dịp đi theo mình luôn quay chia sẻ cho mọi người cùng xem nhé. Thì anh hai mình đang hướng dẫn cho khách bài nha mọi người. Trước đây thì anh khách cũng có sử dụng một con máy bay T40 rồi. Cho con T50 này cái giao diện hơi khác nha anh hơi ghét nha mọi người. Và thì đây chính là cái video máy bay đầu tiên trên cái kênh của mình nha. Thì có gì không đúng thì mọi người quan hỷ bỏ qua cho mình giúp cho mình với nhau. Thì đây là tiếng khởi động của con máy bay nha mọi người. Này thì đang hướng dẫn cho khách nha mọi người. Thì việc đầu tiên trước khi bay thì mình phải định vị trước nha mọi người. Thì đây chính là mình bay thử dưới nước thôi nha. Chứ là mình chưa có bay thuốc nha mọi người. Thì đổ nước vô bay thử thôi. Rồi trước khi mình bay mình sẽ cài đặt cái nút cài của nó ra đây. Về content 50 này thì anh khách chọn chỉ có 2 vòi phun thôi nha. 2 vòi phun thì với bình chứa là 40 lít. Hình như con này lưu lượng với 2 vòi hình như là 16 lít trên phút nha mọi người. Mình cũng không cái nhớ rõ nữa. Nên anh hai mình đang định vị đất nha mọi người. Đang đến nghe nó rằng mà định vị đất. Đồng cho anh khách anh thực hành bay thử nha mọi người. Cục pin này nặng mấy ký hả? Này thì mở cái bình phun chuẩn bị châm nước cho mọi người. Rồi thì châm nước vô. Châm một khủng nó hình như là khoảng gần 18 lít cho mọi người. Số thuốc của công ty thì khoảng một thùng nó phải 18 lít nha.
Rồi chăm xong rồi nghĩa. Rồi bóp vô Ừ. á, bóp vô xong Thì á, cái lấy cái này nè, cánh cho nó cánh tay con T50 này thì nó khi có mà khác anh với vuốt con T40 chút. nhiều quá á, rồi cái tình trạng mà anh bóp vậy nè, khi mà anh bóp vô cái nó cứ vậy nè, rồi có khi á cái này nó lỏng nữa, thêm một phần nữa là nó lỏng nữa, rồi anh Vì không ngay biết vị cài. trí khớp nối cánh tay á thì thầy cũng có lưu ý với khách là phải bấm cái chốt đó trước khi mình mở cánh tay để nó bị hơi chốt cánh tay nha mọi người. Xong đẩy nắp lại giùm em nha, nó quơ á. Ở đây nắp mình khuôn lại rồi mình bắt đầu mình vô thông số là mình chuẩn bị mình bài thử. Dàn giao diện này rồi mình chọn mình chỉnh sửa ban đầu rồi, cái bắt đầu mình bấm thực hiện, rồi xong cái dỗ đây em chụp 30 lít đi, rồi ở đây cỡ giọt cho trung bình đi ha. Rồi xong mình tốc độ thường thường này cho 7 mét đi, rồi bay can trái thì gần 5 mét đi, rồi chiều cao này là mình cho 5 mét đi, rồi Cái này rồi. ra nó bay vậy luôn hay là mình nâng lên xuống bình thường? Mình nâng lên xuống bình thường anh, còn mà anh bật cái tốc độ mà tăng ga tốc độ thấp á, Nó mới vô đó. khi mà anh bật lên thì tới cuối lem nó sẽ nâng lên cho anh. Rồi xong mình bấm bắt đầu, đừng rung, bấm bắt đầu. Trời giờ đỡ đó hả, nó rung còn dữ. Rồi xong rồi nó bảo là phát hiện người trong bán kính 6 mét. Nào quan trọng này, bên công ty em bây giờ là đi là phải đội nón bảo hiểm. Này con T50 này sẽ Rồi mình sẽ trong bán kính 6 mét mà con người thì nó sẽ không cho bay nha mọi người. Là trong quá trình mình bay á là kiểu mà cây cối hay là nó nằm ở trên cái mức mà khoảng cái cỡ cái cánh cỡ khúc này nè. Bây giờ em hay mình nói thì có cái cánh cây cỏ mà dưới cái cánh khi mà cái cánh nó vừa chạm vào cỏ thì cái động cơ nó sẽ ngưng nha mọi người. Cho nên là mình tham có lưu ý với khách hàng qua rồi cẩn thận khi mà mình bay với cái mấy cái cỏ cao cao á. Mới được ha. Dạ. Rồi chuẩn bị cắt cánh nha mọi người. Lên. Thì sau khi đã định vị xong thì chỉ cần là bay ra đúng vị trí nó bắt đầu ha. Thì mọi người cũng đã nhiều nghe được cái tiếng động cơ khi mà cắt cánh lên của con T50 nha mọi người. Thì giờ bắt đầu đi vào hoạt động. Ở đây thì mình quay với hướng như là ngược sáng đó. Nên là không thấy thuốc nữa nha. Như là gió, trời gió nên cũng không thấy thuốc nữa nha. Nước đó lấy nước còn nói thuốc không lộn chết luôn mọi người. Thì bay lên tới đầu đằng kia thì có vật cản nó sẽ báo tít nhưng mình rồi nó sẽ quay đầu trở lại. Nó đang quay đầu trở lại cung làng thứ hai. Mình đứng dưới cái cánh đó mình bước tạt rồi rất là ướt mặt mình luôn nha. Thế là mình cách khoảng nó phải 3 mét đó mọi người. Mà nước nó đạp xuống là ướt mặt luôn nha. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong. Rồi thì bay đường này dòng tới một khúc nữa thì nó sẽ hết nước, hết nước nha mọi người. Đó, rồi tới đó nó sẽ hết nước thì nó sẽ đứng lại. Rồi mình bay này là đang bay thủ công về. Đây là chính là cái tiếng nó bài nó đáp nha mọi người. Thì cái cảm nhận của em sao khi mà nghe cái tiếng động cơ cũng như là cái lực gió của con này á, thì mình cảm thấy nó rất là mạnh, đàm hố nha. Là nó bay Không biết mọi người có cảm nghĩ như sao thì để lại comment dưới cho mình biết cái nha. Vậy là nó mình mong là mình giữ lại không thôi nó hạ buông ra như cái đầu giặc á. Giữ vậy đó ha, đừng chừng nãy xích ra. đúng rồi, Bây giờ bay xong một đúng rồi. một thùng nước nha. Mà phải coi nha, phải coi cái Đáp xuống thì cái này gần bị thêm một thùng hết. nó cũng dễ mà đúng không? Rồi, ví dụ cái này xong không? Này xong anh bấm G1 là hết. Là anh coi là cái miếng đó còn bao nhiêu lít nữa. Nó sẽ ra được là này mất bao nhiêu phút. Rồi khu vực làm việc có bao nhiêu lượng nước, nó bao nhiêu phun. Nãy 13 lít mà nãy nó ra có 11 lít rưỡi, giờ ở trong đó còn ít nước luôn. Rồi xong rồi bắt đầu cái xong điểm này xong phải không? Anh sẽ tiếp tục. Là khi mà anh đổ nước vô anh tiếp tục là anh chơi tiếp. Chăm vô miếng nữa hả? Thì chăm vô thêm một thùng đó mà cho khách bay thử nha. Thì giờ bay xong mười mấy thuốc thì cục pin mới. Anh sẽ thay cục pin mới nha mọi người. Thay cục pin khác cho bài Vẫn còn rung á. để tăng tuổi thọ của pin nữa nha. Đây, chân quay có cánh nha mọi người. Hai ba lên. Đó thì máy bay sẽ tự động nó bay ra 320 giờ tới cái điểm mà nó hết thuốc hồi nãy. Nói chung là phải thao tác là sẽ cầm Rồi nó chuẩn bị nó hoạt động tiếp nha. cái tay nè giờ. Đó thì nó bắt đầu nó đi vào nó hoạt động cái đường thuốc hồi nãy nó còn nó hết nha. Hôm đó này bay kiểu kia không anh như vậy, ấy quen đó thì Nhưng tay kiểu này thì nó sẽ khỏe. Rồi thì lượng thuốc hồi nãy nó cũng vừa hết thì bây giờ nó bay về nha mọi người. Thì mình cùng nghe tiếng đáp đó nha, tiếng động cơ hầm hố. Ông máy bay T-50 hạ xuống người.
Rồi thì dạ cũng có thử xong nha mọi người. Thì Tốt này cho mình đang hướng dẫn chỉ khách lại anh. biến. Đó là mua cái mới luôn à. Tôi chăm đâu có đổ đâu mà nó tạt. Rồi giờ vô Không, cái này là anh chơi cái chuẩn kiểu bị mà khách cột cánh mà cái nhiều. bình nước á, cái bình nước cái anh cắt ra cái mỏ á, cái mỏ đó là hình như là vừa cái mỏ này luôn thì phải, cái anh để vô đây Mà để mình kìm cũng chậm có vô mà. chia sẻ với khách cắt cái bình nước 20 lít đó, mà mình để lên cái miệng Đi càng bay là càng té. cái miệng hồng của mấy con máy bay nó mình chăm thuốc vô nó không tràn nha. Thấy nó dễ không? Đây cũng như y chang 40 mà. Con này đi mình đi không nổi đâu. Kiểu ít ấy mà. Rồi hiện giờ ginh máy giờ mọi người. Rồi cảm ơn mọi người đã xem hết video nha. Hẹn mọi người ở clip lần sau nha mọi người. Nếu mọi người thấy hay cho mình xin một lượt đăng like và một lượt đăng ký nha mọi người. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Rồi, ok anh. Đổ nước ra sách thùng vô con.